nhiều trái cây và kẹo không biết chọn cây nào nhỉ. Mình sẽ chọn kẹo nút vàng và bát tình nhé. Các bạn xem tới đây rồi thì cho mình xin một like và nút đăng ký. Mình cảm ơn. Và thêm một ít Việt quất nữa. Thêm nho nữa nè. Rồi chúng ta bỏ đường và nước để làm lớp vỏ giòn rụn nào, ha ha ha. Mình khuyên các bạn không nên làm theo ngoài đời thực nhé, vì đây là trong game nên mình có thể làm thoải mái, cảm ơn ạ. Và bạn nào muốn tải game này thì tên game là Thank you, Loom Master. Và sau khi nhúng qua lớp áo đường giòn rụm thì bước cuối cùng là mắc băng thôi nào. Ô, miếng nho mềm có lớp bên ngoài thì giòn rụm quá là ngon luôn. Còn bây giờ thì mọi người coi mình mắc băng nhé, và tập sau mọi người bình luận các căn trái cây để mình làm nhé.